Xin chào tất cả các bạn. Thì trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một chiếc mạch cảm biến dòng điện điện áp INA 219. Thì đây là một chiếc mạch dùng để đo điện áp và dòng điện DC của các thiết bị với độ chính xác khá là cao. Thì ngoài ra mạch này còn sử dụng giao tiếp I2C để giúp các bạn có thể dễ dàng kết nối với vi điều khiển để lập trình nhé các bạn. Đó, thì về thông số kỹ thuật của chiếc mạch này là nó sẽ có phạm vi điện áp đo là từ 0 cho tới 26V DC và dòng đo tối đa là 3,2A, cũng như là điện áp để sử dụng cho mạch này là các bạn có thể sử dụng điện áp từ 3 cho tới 5V DC. Đó, thì đây các bạn có thể thấy là cái mạch này sẽ được thiết kế khá là nhỏ gọn như thế này. Đó, nó sẽ bao gồm các chân cấp nguồn cho mạch là hai chân VCC và GND, và hai chân giao tiếp SPI là hai chân SL và SDA ở đây, hai chân Vin và cộng và bên trên này là cái chân để các bạn có thể nối nguồn và tải để các bạn có thể đo nhé các bạn. Thì ngoài ra các bạn cũng có thể cấu hình địa chỉ I2C cho cái mạch này thông qua các chân A0 và A1 ở đây. Thì mặc định nó đang là địa chỉ ở 0x40 nhé các bạn. Đó, thì bên sau này thì nó cũng ghi các thông số ở đây rồi. Thì khi mua về các bạn hàn thêm các hàng rào và domino lại thì nó sẽ như thế này. Đó. Và rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kết nối và hướng dẫn các bạn cài thư viện và demo thử cho các bạn xem nhé. Và rồi, kết nối thì các bạn có thể kết nối theo như sơ đồ ở trên màn hình. Đó, các bạn nhớ kết nối các chân GND của cái Ngora với GND của Arduino nhé các bạn. Và rồi, thì ở trên phần mềm ở đây thì các bạn cần phải cài thư viện INA 219 này. Đó, các bạn sẽ copy là INA 219, sau đó vào mục Sketch, vào Include Library. Đó, sau đó các bạn sẽ tìm kiếm thư viện INA 219. Đó, thì các bạn sẽ cài thư viện Adafruit INA 219 nhé các bạn. Ở đây mình đã cài rồi. Và rồi, sau khi cài xong thì các bạn vào mục file example này cũng đã có đoạn là chương trình mẫu. Đây. Đó, có đoạn chương trình mẫu sẵn ở đây, các bạn có thể vào lấy và demo thử. Thì như ở đây mình đã chuẩn bị một đoạn chương trình mẫu để có thể đo được điện áp, dòng điện và công suất nhé các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành làm chương trình và demo thử nhé. Đó, sau khi làm xong thì mở cổng serial lên. Đó, thì các bạn có thể thấy là nó đang đo được là 6,96V, dòng điện là 25mA và công suất là 174mW. Đây, thì các bạn có thể thấy mình đang sử dụng cái cục nguồn này để cấp vào đây và đo nhé các bạn. Thì cục nguồn này đang hiện là 6,9V và mạch này đang đo được là 6,96V. Thì cục nguồn này cũng có sai số nữa nhé các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ điều chỉnh cái điện áp ở đây lên. Thì các bạn có thể thấy là mình đang điều chỉnh lên là 11,2V và mạch đang đo được là 11,3. Đó, thì nó đo cũng khá là chính xác nhé các bạn. Đó, sai số không đáng kể. Đó, thì như vậy là mình đã giới thiệu cũng như là demo xong về chiếc mạch đo điện áp và dòng điện
INA219 này thì nếu các bạn quan tâm, các bạn có thể đặt mua sản phẩm này tại website của Thế giới IC, và đường link thì mình có để ở phía dưới phần mô tả video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.